Sáng 22 tháng 6 tại quảng trường 29 tháng 3, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Đà Nẵng tổ chức hoạt động đồng diễn Simafor sắc màu thanh niên với sự tham gia của gần 1.000 hội viên thanh niên thành phố. Đây là hoạt động nhằm chào mừng Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Đà Nẵng lần thứ 8, nhiệm kỳ 2024-2029, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2024-2029. Hội Liên hiệp phố cũng quyết định tổ chức chương trình đồng diễn Simafor cây nền nhạc các khúc đại hội lần thứ 8. Thì qua chương trình thì cũng mong muốn có sự đoàn kết, thống nhất và một tinh thần để hướng đến đại hội lần thứ 8 của thành phố Đà Nẵng. Bên cạnh đó, toàn thể hội viên thanh niên tham gia đồng diễn đã thực hiện nghi lễ chào cờ tại quảng trường nhằm thể hiện lòng biết ơn và tôn kính đến với các thế hệ đàn anh đi trước.